Bạn đã bao giờ ngồi một mình giữa đêm, thở dài và tự hỏi: tại sao đời mình cứ liên tiếp gặp chuyện không may? Tại sao người khác đi một bước là thành công, còn mình cố gắng bao nhiêu cũng chỉ nhận lại tổn thương và mệt mỏi? Bạn không xấu, bạn không làm gì sai, nhưng có thể bạn đang mang một nghiệp nặng, một món nợ vô hình đã theo mình từ nhiều kiếp trước, lặng lẽ dẫn lối trong từng mối quan hệ, từng biến cố, từng nỗi đau mà bạn không thể gọi tên. Nhưng bạn ơi, nghiệp không phải là bản án suốt đời. Nghiệp không phải xiềng xích khóa chặt cuộc đời ta trong đau khổ. Phật dạy, hiểu nghiệp là đã bắt đầu giải nghiệp, buông oán hận là đã bước một bước trên con đường an vui. Mỗi lời nói lành, mỗi suy nghĩ thiện, mỗi lần nhẫn nhịn trước một điều đáng giận, chính là một nhành hoa sen đang nở giữa bùn sâu tăm tối. Và bạn biết không, phước là điều có thể gieo, nghiệp là điều có thể chuyển. Chỉ cần bạn dám sống khác đi từ hôm nay, tâm mình lặng lại, tâm mình sáng ra, thì những gì u ám bấy lâu sẽ dần tan. Không ai có thể giải nghiệp thay bạn, không ai có thể sống thay phần bạn, nhưng bạn hoàn toàn có thể tự cứu lấy chính mình, từ chính nhận thức, từ chính buông xả, từ chính hiểu sâu luật nhân quả. Hành trình giải nghiệp không bắt đầu từ chùa to hay lễ lớn, mà bắt đầu từ một tâm hồn biết dừng lại, biết sửa mình, biết đặt xuống những oán than vô ích và bước đi bằng đôi chân của chính mình với ánh sáng của trí tuệ phía trước. Một là hiểu đúng về nghiệp là gốc rễ mọi khổ đau. Có những người suốt đời đi tìm nguyên nhân cho nỗi khổ của mình. Họ đổ lỗi cho hoàn cảnh, cho người khác, cho số phận, thậm chí cho ông trời bất công. Nhưng họ quên mất thứ tạo nên tất cả những gì mình đang trải qua không đến từ bên ngoài, mà đến từ bên trong, đến từ một chữ duy nhất trong giáo lý nhà Phật: nghiệp. Nghiệp không phải là một lời nguyền, cũng không phải một sự trừng phạt từ cõi vô hình, càng không phải do ông trời nổi giận mà giáng xuống. Nghiệp là hệ quả của từng hạt giống ta đã gieo vào đời, là phản ánh trung thực và sắc bén nhất của chính mình, của từng suy nghĩ ta nuôi dưỡng, từng lời nói ta buông ra, từng hành động ta thực hiện, dù lớn hay nhỏ, dù ai có thấy hay không thấy. Trong từng khoảnh khắc bạn sống, bạn đang tạo nghiệp. Khi bạn nghĩ điều ác, bạn đang gieo hạt khổ. Khi bạn nói lời tổn thương người khác, bạn đang tưới tẩm quả xấu cho chính mình. Khi bạn hành xử bằng sân hận, đố kỵ, ích kỷ, bạn đang châm lửa đốt lấy phước phần của bản thân. Ngược lại, người sống hiền lành, biết thương người, biết chia sẻ, biết lắng nghe và biết nhẫn nhịn, dù họ không giàu tiền, nhưng họ giàu phước, và cái giàu đó sẽ đưa họ đến nơi an ổn dài lâu. Có một sự thật là, người càng hay oán than, càng thấy cuộc đời bất công. Người càng gieo trách móc, càng thu về tổn thương. Còn người biết lặng im, biết chấp nhận, biết quay vào nhìn lại chính mình, người đó mới thật sự bắt đầu hành trình chuyển nghiệp. Bạn đau khổ vì ai đó rời bỏ bạn, nhưng bạn có từng bỏ rơi ai trong quá khứ? Bạn bị phản bội, nhưng bạn có từng hứa mà không giữ. Bạn bị lừa dối, nhưng bạn có từng dùng lời nói để che giấu điều gì? Tất cả đều là nhân duyên và nghiệp quả, không có gì ngẫu nhiên, càng không có gì vô lý. Nhìn lại để thấy, để tỉnh. Đức Phật dạy, tất cả chúng sanh là chủ nhân của nghiệp, là kẻ thừa tự của nghiệp, là thai tạng của nghiệp, là quyến thuộc của nghiệp, là chỗ nương tựa của nghiệp. Phàm làm việc gì, thiện hay ác, chính mình sẽ là người thừa hưởng. Câu nói ấy như hồi chuông cảnh tỉnh cho tất cả chúng ta. Không ai có thể sống thay bạn, cũng không ai có thể gánh nghiệp thay bạn. Mọi khổ đau bạn gặp hôm nay là do bạn đã từng gieo những mầm giống nào đó trong hôm qua. Và điều may mắn là nếu bạn chịu gieo lại, bạn sẽ gặt lại. Nếu bạn chịu buông đi những sân si, oán trách, nếu bạn biết mở lòng, biết từ bi, biết quay về với sự tỉnh thức, thì từ khoảnh khắc ấy trở đi, bạn đã bắt đầu hành trình hóa giải nghiệp nặng. Đừng chờ đến khi khổ mới cầu giải. Hãy sống sao cho từng giây phút đều là sự buông bỏ, từng suy nghĩ đều là hạt giống lành. Khi bạn buông oán thù, bạn đang gieo phước. Khi bạn tha thứ, bạn đang chuyển nghiệp. Khi bạn không tranh giành, không cố hơn thua, bạn đang tạo một đời sống nhẹ nhàng hơn cho chính mình. Bạn không cần tụng kinh hàng giờ, chỉ cần sống như một bài kinh đang đi giữa đời.
Bạn không cần lễ lạy khắp chùa, chỉ cần mỗi hành động đều hướng về điều thiện. Bạn không cần biết bao nhiêu bài pháp, chỉ cần biết một điều: nghiệp không phải để sợ, mà để hiểu. Và khi đã hiểu thì có thể chuyển hóa, như ánh nắng làm tan băng, như dòng suối làm dịu khô hạn trong lòng. Có những người giàu có, danh tiếng, nhưng lòng lúc nào cũng bất an, bởi họ đang trả nghiệp. Có người nghèo, đời đơn sơ, nhưng sống thanh thản vì tâm họ lành. Đừng đo nghiệp bằng số tiền trong tay, hãy đo bằng bình yên trong lòng. Và nếu hôm nay bạn còn nhiều nỗi khổ thì đừng sợ, hãy bắt đầu bằng việc nhỏ nhất: biết dừng lại, dừng sân si, dừng ích kỷ, dừng than trách và bắt đầu lại với tâm lành. Nhớ rằng nghiệp là thứ có thể thay đổi, như mảnh đất có thể làm mới, miễn là bạn đủ quyết tâm vun trồng. Bạn không bị trói buộc bởi quá khứ, bạn chỉ bị trói bởi chính tâm chấp trước không chịu buông. Nhưng khi bạn thay đổi tâm, bạn sẽ thay đổi nghiệp. Khi bạn thay đổi nghiệp, bạn sẽ thay đổi cả vận mệnh. Và như thế, từ chính nơi bạn ngồi, từ chính hôm nay, hành trình chuyển hóa khổ đau đã có thể bắt đầu. Bạn có sẵn sàng chưa? Hay là nghiệp không phải án tử, có thể chuyển hóa được? Có những người khi nghe đến chữ nghiệp liền thấy sợ, thấy mệnh mình như bị đóng khung, như phải vĩnh viễn chịu hình phạt, không thể thoát. Nhưng sự thật không phải vậy. Nghiệp không phải là bản án tử hình, cũng không phải là định mệnh, đóng cánh cửa đời bạn. Nghiệp là kết quả tạm thời, và quan trọng nhất là thứ có thể chuyển hóa được. Đức Phật từng dạy: nghiệp như muối, tâm như nước. Nếu tâm nhỏ như chén, muối ít cũng mặn. Nhưng nếu tâm rộng như hồ lớn, muối nhiều cũng hóa nhẹ nhàng. Vậy nên, điều quan trọng không phải bạn đang mang nghiệp gì, mà là bạn có đang nuôi dưỡng được một cái tâm đủ rộng để chuyển hóa nó hay không. Đừng vội bi quan khi đời mình gặp quá nhiều trắc trở. Cũng đừng cho rằng bản thân bị số phận trừng phạt, bởi những điều đang xảy ra hôm nay không nhằm khiến bạn gục ngã, mà là cơ hội để bạn tỉnh thức, để học ra một bài học lớn và để bắt đầu một hành trình mới, hành trình chuyển nghiệp. Vậy chuyển nghiệp là gì? Không phải là trốn chạy quá khứ, cũng không phải cầu xin một phép màu từ ai đó ngoài kia, mà là quay vào nhìn lại chính mình, đối diện với sai lầm, buông bỏ sân si và từng chút một làm sạch những gì đã từng làm đục. Bạn có thể bắt đầu bằng 3 cách. Thứ nhất là hối lỗi chân thành, không phải chỉ là lời xin lỗi ngoài môi, mà là sự nhận ra thật sự từ tận tâm can, là cảm giác ăn năn khiến bạn không thể tiếp tục làm điều cũ, là khi bạn biết quỳ xuống trước cha mẹ mà khóc, trước người từng bị tổn thương bởi lời mình nói, trước chính mình vì đã từng lạc lối. Khi bạn dám đối diện với lỗi lầm, bạn đã bước được nửa đoạn đường giải nghiệp. Thứ hai là làm việc thiện để tích phước, như người từng phá hoại, nay bắt đầu vun bồi, như người từng lấy đi, nay biết cho đi. Việc thiện không cần lớn, chỉ cần chân thành, một lời tử tế, một lần giúp người, một sự chia sẻ vô điều kiện, đều là những giọt nước trong đổ vào dòng đời đã từng vẫn đục. Khi bạn làm việc thiện không vì cầu lợi, mà vì tâm bạn muốn tốt cho người khác, đó chính là bước chuyển mình sâu sắc nhất. Và thứ ba là giữ tâm thanh tịnh, như người đi giữa bùn mà không để bùn dính áo, như mặt nước không khuấy động nên phản chiếu được cả trăng sao. Khi tâm bạn không còn khởi ác niệm, không còn tranh hơn thua, không còn nghĩ xấu cho ai, thì nghiệp cũ dần khô héo, không còn được tiếp sức và từ từ hóa thành hư không. Chuyển nghiệp không thể làm bằng giận dữ hay sợ hãi, mà chỉ có thể bằng sự lặng thinh của một nội tâm đã buông. Bạn đừng đợi đến khi không còn nghiệp mới sống thanh thản, mà hãy sống thanh thản ngay giữa nghiệp. Đó mới là con đường của người tu hành giữa đời. Mỗi nỗi đau đều mang trong nó một hạt giống tỉnh thức. Nếu bạn đủ lòng bao dung để nhìn thấy, đủ khiêm hạ để học ra điều cần học, thì nghiệp ấy không còn là họa, mà trở thành ân, giúp bạn vượt lên chính mình. Người biết chuyển nghiệp không phải là người không sai, mà là người dám sửa. Người không trốn chạy nỗi đau, mà dùng nó làm lửa đốt đi lớp ngã mạn cũ kỹ, để ánh sáng của phước đức được sinh ra từ trong chính hoạn nạn đó. Cũng như sen mọc trong bùn, người chuyển nghiệp sẽ bước ra từ quá khứ khổ đau, mà vẫn giữ được hương thơm cho đời.
Vậy nên đừng sợ nghiệp, đừng tự kết án bản thân mình chỉ vì đã từng lầm lột. Hãy bắt đầu lại. Mỗi sáng thức dậy là một cơ hội mới. Mỗi lần bạn chọn hiền lành là một lần bạn đang xoay hướng bánh xe nhân quả về phía ánh sáng. Dù bạn từng sai bao nhiêu lần đi nữa, chỉ cần hôm nay bạn tỉnh thức, bạn vẫn có thể làm lại từ đầu. Và điều kỳ diệu là khi bạn thực sự muốn chuyển nghiệp, cả vũ trụ sẽ cùng bạn mở ra một con đường. 3 là phước báu đến từ đâu và lan tỏa thế nào. Có những người sống rất âm thầm, chẳng phô trương điều gì, chẳng ganh đua với ai, chẳng cần ai công nhận. Vậy mà cuộc sống của họ cứ an ổn trôi qua, đi đến đâu cũng được yêu quý, làm việc gì cũng dễ thành, gia đình êm ấm, con cháu thuận hòa. Người đời gọi đó là may mắn, nhưng người hiểu đạo biết rằng đó là phước báu. Phước không phải thứ tự nhiên từ trời rơi xuống, cũng không phải thứ ta cầu xin mà được ngay. Phước là kết quả của một quá trình âm thầm tích lũy, từ trong từng niệm lành nhỏ nhất, từng hành động thiện nhỏ nhất, từng lần nhẫn nại, vị tha, từ bi mà không ai thấy, không ai biết. Bạn tặng một chiếc áo cho người lạnh, bạn đỡ một bà cụ qua đường, bạn không lớn tiếng với người thân dù lòng đang mệt mỏi, bạn tha thứ cho kẻ đã từng phản bội. Mỗi hành động đó là một hạt giống phước gieo xuống lòng đất tâm mình. Ban đầu chưa thấy gì, chưa có quả ngọt ngay, nhưng cứ tiếp tục gieo, cứ tiếp tục làm lành, một ngày hoa sẽ nở, quả sẽ ra, và cuộc đời bạn sẽ dần thay màu. Phước báu không đến ồn ào, nó đến nhẹ như gió mát, như nắng ấm, như sự bình an. Khi bạn nhắm mắt vẫn không ray rứt, như những điều may mắn xảy ra mà bạn không kịp hiểu tại sao. Một người không có phước, đi đâu cũng gặp chuyện ngang trái, làm gì cũng khó khăn. Nhưng người có phước thì dù gặp nghịch cảnh cũng có đường lui, dù rơi vào bế tắc cũng có người giúp đỡ, dù đi sai đường cũng sớm được dẫn về lối đúng. Phước không nằm ở tiền tài, danh vọng hay quyền lực. Phước nằm ở việc bạn sống ra sao với những người xung quanh, bạn đối xử thế nào với những gì mình đang có. Một người nhiều tiền nhưng sống ích kỷ, không biết chia sẻ, thì của cải ấy chỉ là gánh nặng. Nhưng một người nghèo tiền mà giàu lòng từ, thì họ đang từng ngày tích phước cho chính mình và cả đời sau. Và điều kỳ diệu là phước không chỉ dừng lại ở bạn. Khi bạn sống tốt, phước ấy lan ra như vòng tròn nước, lan rộng từ một giọt rơi xuống. Bạn sống hiếu thảo, con cháu sẽ được thơm lây. Bạn sống từ bi, gia đình sẽ được bình an. Bạn giúp người vô điều kiện, tổ nghiệp nhà bạn sẽ sáng dần lên. Phước không có giới hạn, phước không phân biệt sang hèn, ai cũng có thể bắt đầu từ ngay giây phút này. Vậy làm sao để biết mình có phước hay không? Hãy nhìn xem bạn có bình an không, có hay bệnh không, có bị cuốn vào thị phi không, có được người thương quý không, có hay gặp người tốt đúng lúc không. Và đặc biệt là bạn có dễ buông bỏ được sân hận, ganh ghét, ích kỷ không? Càng nhẹ lòng, càng dễ tha thứ, càng ít oán trách là dấu hiệu phước đang nảy nở trong bạn. Phước báu không cần khoe ra, vì nó tự có mùi hương. Người có phước bước vào đâu cũng được yêu quý, nói ra điều gì cũng có người nghe, sống thế nào cũng không làm khổ người khác. Phước giống như ánh sáng trong phòng tối, không cần hô hào, chỉ cần hiện diện là đủ. Đừng nghĩ phải làm việc lớn mới có phước. Đôi khi chỉ là bạn biết im lặng khi người khác đang đau, biết lắng nghe một người đang mệt, biết nắm tay ai đó đang lạc lõng, thế là đủ rồi. Phước không đòi hỏi bạn phải hoàn hảo, phước chỉ cần bạn tử tế thật lòng. Và nếu hôm nay bạn chưa thấy quả ngọt, đừng vội nản lòng. Hãy nhớ rằng hạt giống cần thời gian để lớn. Phước báu cũng vậy, cứ âm thầm sống tốt, cứ tử tế dù không ai thấy, cứ gieo lành dù không ai công nhận. Đến một ngày bạn sẽ thấy đời mình bắt đầu khác lạ, nhẹ hơn, yên hơn và đầy ánh sáng hơn. Đó là lúc phước đã trổ hoa. 4 là buông bỏ là chiếc chìa khóa mở cửa tự do. Có những nỗi đau không còn xảy ra nữa, nhưng ta vẫn cứ nhớ, cứ nhắc, cứ nhói lòng mỗi lần nghĩ lại. Không phải vì nó quá lớn, mà vì ta chưa chịu buông. Có những người đã rời đi từ rất lâu, nhưng ta vẫn nặng lòng. Không phải họ còn quan trọng,
mà vì trong tim ta còn oán. Càng chấp càng khổ, càng giữ càng đau, càng không chịu buông, cuộc sống càng chất đầy dằn vặt. Buông bỏ không phải là đầu hàng, cũng không phải là yếu đuối. Buông là một hành động của người mạnh mẽ, đủ hiểu rằng có những thứ không đáng để mang theo suốt cuộc đời. Buông không có nghĩa là lãng quên tất cả, mà là thôi, không bám víu vào những điều khiến tâm mình rối loạn. Như khi ta buông một viên đá đang nung trong tay, là lúc bàn tay thôi, bỗng rát. Chúng ta đau khổ, không phải vì cuộc đời quá tàn nhẫn, mà vì tâm ta không chịu thả lỏng. Có người chấp vào lỗi lầm của người khác, sống mòn trong trách móc. Có người chấp vào thành tựu đã qua, sống mãi trong quá khứ. Có người chấp vào một cái tên, một nỗi sợ, một mối quan hệ, một vết thương chưa lành, và rồi họ giam cầm chính mình trong nhà tù do chính họ dựng nên. Buông không phải là phủ nhận, mà là chấp nhận. Chấp nhận rằng có những điều không thể thay đổi, có những người không thể ở lại, có những việc không thể như ý mình muốn. Khi bạn chấp nhận, bạn sẽ thấy lòng mình dịu lại. Khi bạn buông bỏ, bạn sẽ thấy đời mình nhẹ hơn. Càng buông nhiều, tâm càng rộng. Tâm rộng thì mới có chỗ cho bình an bước vào. Bạn có bao giờ thấy một dòng sông chảy ngược không? Vì nước biết buông. Nước biết chảy qua những hòn đá, biết uốn mình theo địa hình, biết đi tiếp mà không ngoái đầu. Con người cũng vậy, nếu biết mềm mại như nước, biết không chống lại điều không thể, biết không cưỡng cầu điều không nên, thì sẽ thấy nhẹ nhàng như mây. Có một câu chuyện trong đạo, một vị thiền sư mang một cô gái qua suối, sau đó thản nhiên đi tiếp. Đệ tử hỏi thầy sao làm việc sai giới luật. Thiền sư trả lời, ta đã đặt cô ấy xuống bên kia bờ từ lâu rồi, còn con sao vẫn mang theo tới giờ. Câu nói ấy như một cái tát thức tỉnh những ai đang mang nặng những điều không đáng. Thân đã rời mà tâm còn giữ thì bao giờ mới thấy nhẹ. Buông là một nghệ thuật sống. Người biết buông sẽ không cố kiểm soát người khác, không cố tranh hơn thua, không cố níu một người đã muốn rời đi, không cố giữ một điều đã đến lúc tan. Buông không làm ta mất đi gì cả. Ngược lại, buông làm ta tự do. Tự do khỏi sân hận, tự do khỏi oán trách, tự do khỏi cái tôi nặng nề, luôn muốn đúng, luôn muốn hơn, luôn muốn giữ mọi thứ trong tầm tay. Kỳ lạ thay, khi bạn buông, cái bạn tưởng sẽ mất lại quay về dưới hình thức khác. Khi bạn buông người không yêu mình, bạn có cơ hội gặp người yêu mình thật lòng. Khi bạn buông một cơ hội đã vụt mất, bạn có thể nắm lấy một cơ hội mới mẻ hơn. Khi bạn buông oán thù, bạn tạo khoảng trống cho lòng, từ bi lớn lên. Buông là khi bạn thôi đặt câu hỏi, tại sao họ làm thế với tôi, mà bắt đầu hỏi, làm sao để tôi bình yên hơn sau chuyện này. Buông là khi bạn thôi tìm lý do để người khác thay đổi, mà bắt đầu thay đổi chính mình. Buông là lúc bạn thôi tìm người gánh hộ nỗi đau, mà tự tay mình lau khô giọt nước mắt rồi bước tiếp. Thế giới không thay đổi theo ý bạn, nhưng tâm bạn có thể thay đổi cách nhìn thế giới. Và chỉ khi tâm thay đổi, khổ mới có thể dừng. Mà để tâm đổi mới, bạn phải học cách buông. Buông một người, buông một ký ức, buông một kỳ vọng, buông một nỗi đau. Từng chút một, mỗi ngày một ít, và bạn sẽ thấy buông chính là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa tự do lớn nhất đời mình. 5 là tâm an thì phước đến. Đây là bí mật của những người an vui. Có bao giờ bạn gặp một người không cần giàu sang, chẳng cần địa vị, nhưng khi họ xuất hiện, không gian xung quanh dường như lặng xuống một nhịp, lòng bạn tự nhiên nhẹ lại một phần không? Đó chính là người có phước. Không phải vì họ nhiều của cải, mà vì họ có một thứ quý giá hơn, một nội tâm an trú, không xao động giữa đời đầy sóng gió. Phước báo chân thật không phải là những gì có thể đếm bằng tiền, đo bằng danh tiếng hay cân bằng vật chất. Phước chân thật là khi lòng người không còn dao động trước khen chê, được mất, thành bại. Họ không cần nói nhiều, nhưng sự hiện diện của họ khiến người khác cảm thấy dễ chịu. Không vì họ làm điều gì đặc biệt, mà vì họ không làm những điều khiến người khác phải khó chịu. Họ không nổi nóng chỉ vì chuyện nhỏ, không bực bội
vì người khác hơn mình, không sân si vì lời nói trái tai. Họ lặng lẽ làm việc tốt, âm thầm gieo duyên lành và luôn tin rằng vũ trụ có một trật tự công bằng của riêng nó, rằng điều gì đến cũng có lý do và điều gì đi cũng nên buông. Người có tâm an là người đã đi qua nhiều bão giông mà không để gió cuốn mất lòng thiện lương. Họ từng đau, từng vấp, từng ngã, nhưng họ không chọn giữ oán thù. Họ học cách hiểu để tha thứ. Họ học cách buông để bước tiếp. Và mỗi lần như thế, tâm họ lại sáng hơn, phước họ lại lớn thêm. Người có tâm an không tranh hơn ai, không cố chứng minh gì cả. Vì họ hiểu rằng đời là vô thường, mọi điều hơn thua rồi cũng sẽ trôi qua như một cơn mưa. Nếu giữ được lòng bình thản, đó mới là tài sản thật sự. Một lời nhịn, 9 điều lành. Một tâm an, muôn điều phước. Bạn có để ý không? Những người sống lương thiện, dễ chịu, luôn có quý nhân bên cạnh. Dù chẳng cầu gì to lớn, họ vẫn may mắn gặp được người giúp đỡ, đi đúng đường, được an lành. Vì sao? Vì tâm họ sáng nên họ hút về ánh sáng. Vì tâm họ thiện nên họ gặp điều lành. Tâm như một thửa ruộng, gieo gì gặt nấy. Gieo lòng an sẽ gặt đời an. Một người có thể gặp khó khăn, nhưng nếu tâm họ vẫn nhẹ nhàng, không trách trời, không giận người, không oán phận, thì chính tâm ấy sẽ mở ra lối đi. Còn người có đầy đủ tiền bạc, danh vọng, nhưng trong lòng lúc nào cũng lo sợ, ganh ghét, giận dữ thì sống giữa hoa cũng chẳng thấy mùi hương. Tâm như gió, phước như hương thơm gió nào nhẹ, thơm ấy lan xa. Thế nên, nếu bạn đang tìm kiếm một cuộc đời nhiều phước, đừng chỉ đi làm việc thiện bên ngoài, mà hãy bắt đầu từ việc dọn dẹp bên trong. Dọn lòng mình khỏi những đố kỵ, khỏi những sân si, khỏi những mong cầu vô tận. Khi tâm bạn tĩnh lặng như mặt hồ, bạn sẽ nhìn rõ hơn, cả bầu trời phản chiếu trong đó. Muốn cuộc đời nhẹ nhàng, hãy học cách nhẹ lòng. Muốn phước đến nhiều, hãy học cách sống từ bi. Muốn người thương mình thật lòng, hãy tập thương người vô điều kiện. Mọi thứ ta muốn nhận, trước hết đều phải được gieo từ tâm. Tâm là hạt, phước là hoa. Muốn hái hoa an vui, hãy gieo tâm an lành. 6 là hành trình giải nghiệp, đón phước bắt đầu từ hôm nay. Bạn không cần phải đợi đến khi mọi thứ sụp đổ, khi lòng trống rỗng, khi nước mắt đã cạn khô mới chịu thay đổi. Hành trình chuyển nghiệp không bắt buộc bạn phải từ bỏ tất cả để lên núi ẩn tu, cũng không đòi hỏi bạn phải làm điều gì to tát khiến cả thế giới phải ngưỡng mộ. Nó bắt đầu từ một điều đơn giản mà sâu sắc, đó là sự quay về với chính mình, quay về với những điều xưa nay bạn bỏ quên. Một lời xin lỗi đã nợ cha mẹ, một cái ôm bạn chưa từng dành cho người thân, một lòng biết ơn chưa bao giờ thốt ra thành tiếng. Giải nghiệp không nằm ở việc tụng kinh thật to hay lễ lạy thật nhiều, mà nằm ở chính sự chân thành trong từng giây tỉnh thức. Ngay sau khi bạn xem xong video này, bạn có thể bắt đầu hành trình ấy bằng một việc rất nhỏ. Đó là ngồi xuống, nhắm mắt, hít một hơi thật sâu và tha thứ cho một người đã làm bạn đau. Dù họ có xin lỗi hay không, bạn vẫn có thể tha thứ. Vì khi bạn buông bỏ oán hận, bạn đang cởi một nút thắt trong chính tim mình. Và khi trái tim bạn được thả lỏng, nghiệp cũng bắt đầu tan. Bạn cũng có thể bắt đầu bằng cách cầm điện thoại lên, nhắn một dòng cảm ơn đến người từng giúp bạn. Một lời cảm ơn tưởng như đơn giản, nhưng đôi khi là ánh sáng xua tan u tối trong lòng người nhận. Mỗi lời thiện lành bạn nói ra, mỗi suy nghĩ hiền hòa bạn giữ lại, đều là một hạt giống phước báu rơi xuống mảnh đất cuộc đời. Hay đơn giản hơn nữa, bạn có thể bước ra khỏi nhà, thấy một đứa bé ăn xin, bạn cúi người cho nó một ổ bánh. Đừng nghĩ đó là ban ơn, hãy nghĩ đó là một cách bạn gieo duyên lành. Phước không đợi bạn giàu mới bắt đầu cho, không đợi bạn rảnh mới bắt đầu làm. Phước đến khi bạn sống với tâm tử tế trong từng hành động nhỏ nhặt nhất. Nếu hôm nay bạn không thể làm gì nhiều, chỉ cần quỳ xuống, đặt tay lên ngực và niệm một câu Nam Mô A Di Đà Phật bằng cả lòng tha thiết, bạn cũng đang gieo hạt chuyển nghiệp. Vì trong câu niệm đó là năng lượng của tỉnh thức, là ánh sáng của hướng thiện, là tiếng gọi quay về từ sâu thẳm trái tim.
Chuyển nghiệp không phải là một điểm đến, mà là một hành trình. Hành trình đó không yêu cầu bạn hoàn hảo, chỉ cần bạn thành thật. Có thể hôm nay bạn vẫn còn sân, vẫn còn giận, vẫn còn sai, không sao cả. Điều quan trọng là bạn không phủ nhận, không viện cớ, không quay mặt đi. Mỗi ngày chỉ cần bước một bước nhỏ trên con đường thiện lành, bạn đã khác hôm qua rồi. Và bạn sẽ ngạc nhiên thấy rằng khi bạn bắt đầu sống thiện, thế giới xung quanh cũng bắt đầu đổi thay. Những xui rủi dần vơi, những niềm vui nhỏ đến bất ngờ, những người tốt xuất hiện, như thể vũ trụ đang mỉm cười với bạn. Đó không phải phép màu, đó là nhân quả hiển hiện. Nghiệp không còn là gông cùm khi bạn nhận ra mình có quyền thay đổi. Phước không phải điều xa xỉ khi bạn hiểu rằng mỗi người đều có thể tạo ra nó từ chính những lựa chọn hàng ngày. Thế nên, đừng chờ đến ngày mai, cũng đừng mong có ai đó đến cứu. Bạn chính là người duy nhất có thể cứu mình khỏi khổ đau bằng cách gieo lại một tâm hiền, thắp lại một ngọn đèn trong tối. Hành trình giải nghiệp, đoán phước không cần bắt đầu từ đâu xa. Nó bắt đầu từ chính bạn, ngay lúc này, trong hơi thở này, trong từng điều bạn sẽ làm khác đi bằng tình thương và hiểu biết. Và rồi, bạn sẽ thấy không cần cầu xin điều gì to lớn, chỉ cần giữ được một lòng bình yên giữa đời nhiễu nhương là đã sống đời có phước rồi. Chúng ta không thể xóa đi hết những nỗi đau đã qua, không thể xóa sạch những vết tích của quá khứ trong một đêm. Nhưng điều duy nhất chúng ta có thể làm ngay lúc này chính là thay đổi hướng đi. Chỉ cần mỗi bước đi hôm nay, bạn chọn bước đi bằng một trái tim nhẹ nhàng hơn, bạn đã tạo ra một con đường khác cho chính mình. Đừng để quá khứ níu chân, đừng để những vết thương chưa lành ràng buộc bạn vào những chuỗi ngày u ám. Hãy nhẹ bước, nhẹ nhàng như một chiếc lá rơi tựa vào gió. Buông những điều nặng nề đã chiếm giữ tâm hồn bạn, buông những khúc mắc không cần thiết, để bạn có thể mở rộng đôi tay đón nhận bình yên, để bạn có thể đón nhận những phước báu mà vũ trụ đang sẵn sàng trao cho bạn. Phước báu không phải là một điều gì đó xa vời, không phải là điều gì đó dành riêng cho một số người đặc biệt. Nó đang ở quanh bạn, ngay trong chính những hành động của bạn mỗi ngày, ngay trong cách bạn đối diện với cuộc sống này. Khi bạn sống với tâm sáng, khi bạn bước đi bằng đôi chân tự do, phước sẽ tìm đến bạn một cách tự nhiên, như ánh mặt trời tìm đến vạn vật. Hãy nhớ, mỗi bước đi hôm nay chính là hạt giống phước báu cho một ngày mai tươi sáng hơn. Chúc bạn sớm tìm thấy sự bình yên. Chúc bạn luôn sống với trái tim biết yêu thương và một tâm hồn luôn hướng về điều thiện. Phước báu không phải một đích đến, mà là hành trình bạn đi qua mỗi ngày. Vậy hãy bắt đầu hành trình đó ngay hôm nay. Nếu bạn cảm thấy nội dung này có ý nghĩa, đem lại nhiều bài học sâu sắc, thì hãy bấm nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ nội mới nhất từ chúng tôi. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.